Xin chào các anh chị, các bạn và các em đã trở lại với kênh của Tám. Hôm nay xin mời mọi người cùng đi chơi với Tám ở thành phố Irvine, miền Nam California. Đi bộ mỗi ngày rất tốt cho sức khỏe và giữ mình trẻ lâu, yêu đời nữa. Bắt đầu đi nha. Mình sẽ cùng nhau đi bộ trong khu mua sắm của Mỹ, thay vì ở khu dân cư như lần trước. Khu mua sắm này có tên là Irvine Spectrum. Bây giờ, mình sẽ đậu xe ở đây rồi đi. Irvine Spectrum có hơn 1.500 chỗ đậu xe, nên lưu ý nhớ vị trí đậu xe của mình nha bà con. Mình đậu ở tầng 2, khu D, nhớ số 2D nha. Irvine cũng là một trong 34 thành phố của quận Cam. Y như Santa Ana, nó cũng có mật độ dân số là 310.000 người. Hơn 1/3 dân số người sinh sống ở đây là người châu Á, nhưng người Việt mình thì chỉ có trên dưới 9.000 người. Nếu mình không lái xe, thì mình có thể đón xe ở những chỗ có ghi hàng chữ Curbside Pickup như ở đây. Hôm nay định đi giờ này cho sáng sớm để ít người, cuối cùng thì đông quá chừng đông luôn. Nhưng đông có cái vui của đông. Con người là loài động vật ưa sống bầy đàn, nên đi đến những chỗ đông người như vậy cũng rất tốt cho sức khỏe tinh thần của mình. Khi phố thị trở thành xô bồ, ồn ào quá, thì mình cần sự riêng tư, tĩnh lặng. Nhưng nếu mình sống cô độc quá lâu thì cũng là điều không tốt. Cái gì mà cực đoan quá thì cũng không hay. Giữ sự trung dung, cân bằng trong cuộc sống thì sẽ cảm thấy hạnh phúc dễ dàng hơn. Nên đi ra ngoài gặp gỡ người này, người nọ, không cần nói chuyện với ai, chỉ cần có mặt ở đó và biết quanh ta còn có bao người cũng được. Đi bộ ở những khu mua sắm như vậy, mình sẽ có cơ hội biết được xu hướng thời trang hiện nay mà tiếng Pháp gọi là c'est la mode. Không phải để đua đòi, nhưng ít nhất là mình cũng không bị lạc hậu. Ngắm nam thành, nữ tú, người già, thanh niên, thiếu niên, trẻ em qua lại trên con đường đi bộ của mình cũng thú vị lắm chứ. Phải vậy không cả nhà? Có người im lặng ung dung bước, lại cũng có người ngồi nghỉ chân, tán dóc chuyện cuộc đời, chuyện nhân tình thế thái, vậy mà vui. Mình sinh ra đời không phải để làm mặt làm mày hay sĩ diện gì với ai bạn ạ, mà mình nên sống sao cho vui vẻ, hạnh phúc và không cố tình xúc phạm đến ai là được rồi. 3.000.000 ngày có là bao. Trong này cũng có rạp chiếu phim để coi nè bà con. Rạp Regal bên trong có nhiều rạp nhỏ, nên tha hồ mà mình chọn phim coi. Muốn mua vé rẻ thì nên đi sớm, tiếng Mỹ gọi đó là giờ matinee. Như vào buổi sáng, như vậy chẳng hạn, giá vé vào cửa chỉ bằng 1/3 giá bình thường. Irvine Spectrum là chốn hẹn hò và gặp gỡ của bao nhiêu người. Nếu sống gần đây mà không đi đến đây, quả là một thiếu sót lớn. Hôm nay đi bộ chứ không coi phim nên tiếp tục đi thôi. Còn rất nhiều chỗ để giới thiệu với cả nhà. Đi vào đây không chỉ để mua sắm, xem thời trang, coi người qua lại, mà còn để ngắm cảnh quan, kiến trúc, trang trí và điêu khắc nữa. Biết cảm nhận cái đẹp cũng sẽ giúp cho tâm hồn mình đẹp hơn. Tâm hồn cũng như một cái ly, mình đổ nước vô đó thì nó là ly nước, mình đổ cát vô đó thì nó lại là ly cát. Đơn giản vậy thôi. Bây giờ mình rẽ qua con đường bên này để đi nhanh hơn một chút nha. Đi nhanh để mọi người được coi nhiều chỗ khác nhau. Khung cảnh thiên nhiên ở đây đều là nhân tạo, nhưng màu xanh của cỏ cây luôn làm cho mình có cảm giác tươi mát. Nước Mỹ là một hiệp chủng quốc nên có đủ các sắc dân trên thế giới. Đại đa số là người gốc châu Âu, đông nhất là người Anh và người Đức. Theo thống kê gần đây nhất thì người gốc châu Âu chiếm hơn 71% dân số nước Mỹ. Người gốc châu Á chiếm 7% dân số, tăng gấp đôi so với đợt điều tra dân số lần trước. Hầu hết người gốc Á Châu đến từ Trung Quốc, Ấn Độ và vùng Trung Đông. Nhưng lý do mình thấy nhiều người có gương mặt Á Đông ở trong khu vực thương mại này là vì hơn 1/3 dân số của thành phố Irvine là người gốc châu Á. Hiệu bánh 85 Degrees là của người Đài Loan đó. Ồ, ở đây họ trồng nhiều cây đuôi chồn ghê. Tên tiếng Anh của cây đuôi chồn là Foxtail Fern.
Bác Tám ưa cây hoa, nên đi đâu cũng hay chú ý đến cây hoa là vậy. Cứ thấy cây hoa là như bị lạc vô rừng, quên mất đường về luôn. Không sao, lạc thì mình đi tìm mấy bản hướng dẫn gọi là directory. Mình có thể nhấn tay vào nơi mình muốn tới thì nó sẽ hướng dẫn cho mình. Ví dụ như bác Tám cần tìm nhà vệ sinh thì chỉ cần nhấn tay vào chữ restroom, nó sẽ chỉ mình đi đến nơi. Restrooms ở Mỹ có nghĩa là nhà vệ sinh, chứ không phải là phòng nghỉ đâu nghe bà con. Đi đâu cũng sẽ có nhà vệ sinh công cộng miễn phí nên đừng lo. Đi restroom xong nhớ rửa tay, hoặc đã đụng tay vào bất cứ vật gì nơi công cộng cũng nên khử trùng sát khuẩn. Qua mùa dịch rồi, mình học được bài học là vệ sinh vẫn hơn. Ở bên này có triển lãm máy móc và xe cộ nè. Mình đi qua đó coi thử xem sao. Xe Toyota đời mới đang chờ đợi mình đó. Có ai mua xe không? Người Việt mình chuộng xe Toyota nhất vì nó bền và ít hao xăng. Nên đi đâu thấy xe Toyota, mình cũng cảm thấy gần gũi. Cho dù mình chẳng có bà con gì với nó cả. Nghe bên kia có tiếng con nít ồn ào, chắc có gì vui lắm. Tám xưa này vốn ham vui, nên mình chạy qua đó coi cho biết nghe. Thiệt là đúng như sự dự đoán. Mấy anh chị nhóc đang chơi nước, vui quá chừng luôn. Bên kia có cái gì xanh xanh đỏ đỏ nữa kìa. Đối với tuổi thơ, những kỷ niệm vui đùa như vậy sẽ đi theo chúng cả cuộc đời. Nếu mình có con em nhỏ, nên dành thời gian với chúng, vì tuổi thơ đi qua rất nhanh. Trò chơi ngồi trên lưng ngựa chạy vòng vòng như vậy, tiếng Mỹ gọi là merry-go-round. Mình quá tuổi để đi merry-go-round rồi, nên tiếp tục đi thôi mọi người ơi. Góc này có hoa thiên điểu nè, tiếng Anh gọi là Bird of Paradise. Còn bên phải thì có vòng quay dành cho người lớn, tiếng Anh gọi là Ferris wheel. Ferris wheel đưa mình lên cao, thấy toàn cảnh của thành phố Irvine và vùng phụ cận, rất thú vị. Nếu bạn ở gần đây thì nên đi thử một lần cho biết. Vào ban đêm, Ferris wheel nhìn từ xa trông rất đẹp. Nhiều khi đi ra khu mua sắm, ngồi trên những bãi cỏ xanh, ngắm người qua lại như vậy cũng đủ cảm thấy vui. Cuộc sống không cần những thứ phức tạp để mang đến hạnh phúc cho mình đâu bạn ạ. Hạnh phúc thường đến từ những điều rất giản đơn, đời thường như thế này. Điều mà mình cần nhất vẫn là hạnh phúc của tâm hồn. Ở những khu mua sắm ngoài trời như vậy, họ hay làm nhiều bồn phun nước. Quý vị có biết tại sao không? Đúng rồi, những bồn phun nước như vậy có tác dụng giúp cho mình cảm thấy mát mẻ hơn khi trời nóng. Cho dù trên thực tế, nó không làm giảm nhiệt độ xuống tí nào, nhưng chỉ là cái cảm giác mát lạnh khi mình thấy nước chảy đó mà thôi. Một nụ cười thân thiện, một cử chỉ tinh tế cũng có tác dụng đối với người khác như vậy đó. Góc bên này, mình cũng nghe có tiếng la hét om sòm của lũ con nít. Chắc chắn ở đó có trò gì vui lắm đây. Mình cùng đi đến đó coi thử nha. Tam lúc nào cũng ham vui mà. Hôm nay, mình nói như thầy bói. Thiệt đúng y như rằng, ở đây có chỗ cho trẻ em leo trèo đùa giỡn. Mình cũng không nhớ, đến năm mấy tuổi thì mình bỏ cái thú leo trèo. Hình như đến bây giờ vẫn chưa bỏ thì phải. Vì tuần nào mình cũng đi leo núi mà. Leo trèo, đi bộ, chơi thể thao, món nào cũng tốt. Siêng năng hoạt động cơ thể mỗi ngày sẽ giúp cho mình có sức khỏe dồi dào, tinh thần sáng suốt. Thiên hạ đang đi về hướng đó đông. Mình cũng tò mò, muốn biết họ đi qua bên đó làm gì. Thì ra là cửa hàng bán iPhone của Apple. iPhone 15 mới ra, nên nhiều người muốn đi mua thay đổi điện thoại mới. Mình thì không có cái tính đua đòi, nên cho qua cái vụ này đi. California, trời nắng ấm quanh năm, nên những khu thương mại ngoài trời như vậy rất là lý tưởng. Vừa đi mua sắm, lại vừa được hít thở không khí trong lành ở bên ngoài. Có cây hoa, cảnh vật cho mình ngắm nữa thì còn gì hơn chứ. Chỉ có điều là giá sinh hoạt ở California quá đắt đỏ so với các nơi khác, nên nếu không có việc làm lương cao thì cuộc sống ở đây khá chật vật, khó khăn. Nhưng có lẽ cũng nhờ khí hậu mát mẻ nên đại đa số người dân ở California rất thân thiện và đầm tính. Ít nhất
là theo nhận xét riêng của bác Tám. Tám đã từng sinh sống ở nhiều tiểu bang khác nhau trên nước Mỹ. Thấy chưa? Nói là gặp ngay mà. Mỗi khu vực đều có các cảm giác hay riêng của nó. Đúng là đi cho biết đó biết đây, ở nhà với mẹ biết ngày nào khôn. Hôm nay đi nhiều một chút để khôn hơn được một chút cho đời nó vui nghe. Người ta nói trai khôn tìm vợ chợ đông, gái khôn tìm chồng giữa chốn ba quân. Mình không tìm vợ, tìm chồng gì hết, nhưng đi đến những nơi đông người như vậy, tự nhiên mình cũng cảm thấy như khôn hơn ra. Ở nhà hoài, riết trở nên thụ động, không muốn làm gì hết. Khu bên này họ trồng nhiều hoa thiên điểu nè bà con. Hoa thiên điểu sống rất bền, nên trồng trang trí ở những khu phố đông người qua lại như vậy rất tiện. Còn mấy cây trên cao là cây trà là đó, tên tiếng Anh của nó là date tree. Đi bộ trên đường, nhớ tên cây này, cây kia cũng là một hình thức tập luyện cho bộ nhớ của mình đó quý vị. Ví dụ như góc phố bên này, mình có cây sen đá nè. Sen đá là một loài cây mọng nước nên chịu hạn rất giỏi. Nếu trồng nó thì nhớ đừng tưới nước nhiều nghe. Mỗi loài cây có một nhu cầu khác nhau. Con người mình cũng vậy đó. Tính tình chẳng ai giống ai. 9 người 10 ý nên phải tinh tế một chút. Đối nhân xử thế là cả một nghệ thuật sống mà. Bạn nhớ cây hoa này tên gì không? Hoa có hình dáng giống đầu của một con chim, nên tên tiếng Anh, tiếng Việt, tiếng Hoa gì cũng đều gọi nó là loài chim trên tiên giới. Trời nắng lên cao dần, nhưng nhờ những bồn phun nước như vậy mà mình vẫn cảm thấy mát lạnh, dễ chịu làm sao. Khúc bên này, họ phun cả khói nước cho mát và giúp tạo bầu không khí hư ảo, như mình đang đi trong sương khói vậy. Ban đêm ở đây, họ còn lên đèn màu nữa nên trông rất đẹp. Nhìn chú bé kia chạy vui như vậy, mình cũng muốn tung tay chạy thử. Chỉ sợ người ta tưởng mình quên uống thuốc bữa nay thôi. Bồn nước ở đây trông cũng giống như ở châu Âu, chẳng cần đi đâu xa, trong sân nhà cũng có. Có ai cần mua sắm gì không? Bác Tám thì sáng nay chỉ đi window shopping. Mình đi coi đồ mà không mua sắm, tiếng Mỹ gọi là window shopping. Irvine Spectrum thì còn rộng lắm, nhưng không muốn cuốn video quá dài. Mình sơ lược một chút như vậy cũng được rồi. Hưởng phước, đừng hưởng trọn. Đi đến đâu cũng đi dành một vài nơi chưa khám phá để lấy đó làm lý do cho mình trở lại. Trong quan hệ xã hội cũng vậy. Có những thứ mình nên giữ lại cho riêng mình, không nên nói hết. Ruột bỏ ngoài da không hẳn là người thật thà đâu. Bây giờ mình đi ra lại chỗ cũ. Quý vị có còn ai nhớ mình đậu xe ở tầng mấy và ở cột nào không? Đúng rồi, tầng số 2, cột D, số 2D. Hôm nay đi bộ chừng đó, mệt rồi mọi người ơi. Hẹn ngày mai mình đi thành phố Laguna Beach. Bây giờ thì chào mọi người nha. Nhớ đi bộ nhiều để khỏe, trẻ. Chào mọi người, bye bye.